Hello tất cả mọi người, chào mừng mọi người đã quay trở lại với On About Hậu và mình là Hậu. Video ngày hôm nay như các bạn đã thấy ở trên phần tiêu đề thì mình sẽ nói về 10 điều chúng ta cần chuẩn bị và cần lưu ý trước khi bay đi du học. Và đặc biệt là tốt cho mọi người. Hôm nay mình sẽ nói cho mọi người tất tần tật về việc chuẩn bị giấy tờ nè, hồ sơ, những đồ cần chuẩn bị như thế nào, quần áo, thuốc men cũng như các cái quy định mùa dịch này, những giấy tờ cần chuẩn bị để mà đi qua được nước ngoài một cách suôn sẻ nhất. Ngoài ra mình cũng sẽ nói cho mọi người nghe về một số lưu ý cần phải chuẩn bị và cần phải chuẩn bị tâm lý để mà các bạn có thể vượt qua được khi mà bạn ở sân bay, hoặc là những cái trường hợp xui rủi không ai muốn mọi người có thể xảy ra bất cứ lúc nào. Cho nên mình sẽ chia sẻ cho mọi người về cái hành trình của mình cũng như kinh nghiệm của mình, và tất cả những thứ mà mình nói trong video này đều là kinh nghiệm từ chính bản thân của mình. Cho nên nếu mọi người có thêm những kinh nghiệm khác hay ho hơn và thú vị hơn thì nhớ comment ở dưới cho mình biết nha. Và nếu đây là lần đầu tiên các bạn xem video của mình thì đừng quên subscribe phía dưới, bấm chiếc chuông xinh xinh để ủng hộ cho mình nha. Và bây giờ thì tụi mình cùng bắt đầu thôi. Đầu tiên và tiên quyết là mọi người cần phải chuẩn bị đầy đủ các giấy tờ đi du học. Thứ nhất là passport, thứ hai là vé máy bay của mọi người, thứ ba là đối với nhập cảnh Úc thì mọi người cần phải chuẩn bị ATD. Mọi người cần phải điền ATD trước khi bay đến Úc. Tại vì ATD là một cái giấy để cho mà người ta có thể kiểm soát các bạn, để biết được thông tin các bạn, ngày bay, số hiệu chuyến bay, để mà người ta có thể kiểm soát các bạn trong mùa dịch. Và ngoài ra thì mỗi bang ở Úc hoặc là ở các nước lân cận khác thì bây giờ hiện tại đều có entry pass. Thì nếu mà các bạn muốn vào một cái đất nước hoặc là một cái bang nào đó ở Úc cụ thể thì các bạn cần phải tìm hiểu trên trang của government về cái entry pass đó. Thì entry pass có nghĩa là một cái giấy để cho các bạn phải xin government để mà government cấp cho các bạn, để mà các bạn có thể có cái giấy đó gọi là giấy phép. Nó sẽ có một cái mã code để cho mọi người có thể duyệt khi mà mọi người vô sân bay thì người ta sẽ biết mọi người là ai, đến từ đâu và đã có tiêm mũi vaccine nào hay chưa, dạng như vậy. Ngoài những cái giấy tờ đó thì tụi mình cần phải đem theo những cái giấy tờ cơ bản khác giống như là COE nhập học nè, visa. Và đặc biệt đó, xin lưu ý cho mọi người nên đem theo mọi người phải in ra thật nhiều bộ, một vali mọi người sẽ để một bộ hồ sơ vào trong đó. Thì có rất nhiều bạn comment hỏi mình á là cái bộ hồ sơ mình cần chuẩn bị á, là có nên in hay không, hay để trong điện thoại. Thì theo mình là mọi người nên in nha, và trong điện thoại vẫn phải có. Thì với trường hợp là mất vali tức là vali, hoặc là mình không thể trình bằng giấy tờ được thì mình cứ trình bằng điện thoại nó cũng sẽ dễ. Nhưng mà thật sự là người ta khi mà mình đi qua tới bên đây á, thì thường tới sân bay người ta đòi hỏi mình giấy tờ nhiều hơn là người ta xem trên điện thoại. Tại vì trên điện thoại kiểu như là screenshot hoặc là kiểu là chụp màn hình, đó mọi người chụp màn hình hoặc là những cái hình mà mọi người đưa cho người ta thường là người ta sẽ không tin, tại vì Photoshop có thể xử lý cái chuyện đó. Cho nên là mọi người nên đem giấy tờ thật là đầy đủ và trung thực, nhưng mọi người phải thật sự trung thực về cái mảng giấy tờ. Và thứ mà mọi người cần phải chuẩn bị và phải có đó chính là tiền mặt, là cái thứ hai mà mọi người cần phải chuẩn bị. Thì tiền mặt như theo mình biết thì Úc cho phép mang tối đa là 5.000 đô la Mỹ là USD của mọi người vào nhập cảnh vào Úc. Nhưng mà cái thời điểm lúc mà mình đi á, là tháng 12 năm 2021 á, thì là mình quy đổi ra tiền 5.000 USD á, là nó bằng 6.500 đô la Úc. Cái tiền đó thì mình có thể đem qua bên nhập cảnh được. Thì nếu mà mọi người muốn mang ít hơn thì vẫn được, nhưng mà mọi người không nên mang lố hơn nhiều đâu, tại vì nhiều khi người ta sẽ kiểm tra hoặc là có vấn đề gì đó trục trặc thì nó rất là nguy hiểm. Thì cái tiền mặt này có rất là nhiều bạn băn khoăn là có nên đem nhiều hay không, thì mình nghĩ là mọi người nên đem tối đa trong điều kiện có thể. Tại vì người hiểu là ở bên đây là phải có thẻ ngân hàng. Nếu mà mọi người chưa kịp làm thẻ ngân hàng thì cái lúc mà mới qua là lúc đã cái thì mọi người không thể là làm thẻ ngân hàng sớm được, thì mọi người vẫn có tiền mặt trong tay để mọi người sử dụng, hoặc là phòng tránh những cái trường hợp xui rủi như mình. Thì lúc mà mình bay thì mình không nghĩ là mình sẽ bị cách ly lâu, hoặc là mình sẽ không nghĩ là mình bị kẹt ở Brisbane. Hiện tại cập nhật với mọi người thì mình đang ở Perth nha, mình vừa tới Perth 2 ngày thôi thì rất là vui. Thì mình sẽ làm một video về Perth sau nha mọi người. Nếu mọi người thích thì mọi người comment ở phía dưới về cái phần mà ở Brisbane. Thì lúc đó là mình không nghĩ là mình sau cách ly mình lại bị kẹt, thì mình bị kẹt lại thêm hơn 1 tháng nữa. Cho nên là cái lúc đó thật sự là mình không biết là mình kẹt bao lâu. Cho nên là cái số tiền mà mình đem theo thật sự rất là quý giá, thì mình có thể sử dụng cái số tiền đó là cái số tiền mặt của mọi người đem theo. Và sau khi mà mọi người đã quen với cuộc sống ở đây rồi thì khi mọi người thẻ ngân hàng rồi thì thật sự đa số mọi thứ ở đây đều xài thẻ ngân hàng hết, nhưng mà vẫn trả bằng by cash được, nhưng mà nó rất là bất tiện. Nếu mà lúc đầu thì mọi người nên xài cash bình thường thôi, cũng chả có vấn đề gì hết. Hoặc là có một cái option khác thì mọi người có thể sử dụng cái Mastercard của Việt Nam mình mang qua. Mình có thể sử dụng cái thẻ đó, tại vì đó là thẻ quốc tế mọi người, thì mọi người cứ để tiền ở Việt Nam vào thẻ thì mọi người mang thẻ qua đây mọi người xài thôi. Nhưng mà chỉ có một cái là người ta charge cái tiền phí hơi cao. Ví dụ như là mọi người xài $100 ở đây, mọi người quẹt cái thẻ đó thì nó sẽ trừ khoảng tầm tới $3-4 trong đó chẳng hạn. Cái tiền phí đó mọi người thì mình thấy nó không đáng. Chỉ lắm là mình cũng sử dụng một thời gian đầu thôi, chứ khúc sau thì mình cũng nên làm thẻ bên đây. Tại vì tất cả mọi thứ ở đây đều free, phí transfer giữa tài khoản này và tài khoản khác là free hết. Cho nên là qua đây mọi người xài rất thoải mái, chứ không có phải là gò bó, không phải tính phí, cho nên mọi người đừng có lo. Chỉ có là từ Việt Nam sang mới tính phí thôi.
điều thứ ba mọi người cần phải chuẩn bị đó chính là các cái đồ dùng cá nhân của mình, giống như là bàn chải đánh răng, skin care, lược, dầu gội, sữa tắm, xà bông rửa tay, các thứ tùm lum tà la hết là mình đem rất là nhiều. Thì mọi người nên để vào hành lý ký gửi. Một số cái quy định về hành lý thì một lát mình sẽ nói sao cho mọi người nghe, nhưng mà mọi người nên mang full size hết tất cả mọi thứ dưới 500ml và để trong hành lý ký gửi. Tại vì thật sự là tại sao mình nói như vậy là tại vì ở Úc thật sự là các cái sản phẩm mỹ phẩm skin care ở Việt Nam mình bán là đa số là của Hàn Quốc, hoặc là một số cái dược mỹ phẩm thì ở Úc mới có thôi. Còn những cái sản phẩm của Hàn Quốc thì hơi đắt. Ví dụ như là những cái dòng sản phẩm giống như là Paula Choice nè, hoặc là La Roche-Posay, hoặc Bioderma thì ở đây có, hoặc là The Ordinary thì có, hoặc là những cái hãng mà hơi Hàn Quốc và nội địa Trung một xíu thì thường thì mình sẽ không tìm thấy ở Úc. Và một lý do nếu mà mình khuyên mọi người mang theo full size đó chính là vì có thể là mọi người sẽ bị kẹt ở giống mình, hoặc là có một cái vấn đề gì đó mọi người không mua kịp, mọi người chưa quen thì mọi người vẫn đủ để có xài trong vòng từ 2 tới 3 tháng khi mọi người mới đặt chân vào nước ngoài. Ngoài ra một cái thứ mà rất là quan trọng mọi người cần phải đem, mình nhắc lại là cần phải đem, đó chính là kem chống nắng. Các nước khác thì có thể là không, nhưng mà Úc thì chắc chắn phải có kem chống nắng body hoặc là kem chống nắng da mặt. Tại vì ở Úc thời tiết mọi người biết là nó rất là khô và cái nắng của Úc nó rất là độc. Thì cộng với nó là kiểu như là nắng Úc mà nếu mọi người ngâm ở ngoài lâu quá thì có thể là sẽ bị ung thư da. Với lại cái nền da của mình là kiểu mình đi chơi, mình ở Việt Nam mình không có chùm, mọi người thấy mình đi lùi, kiểu da mình hơi đen, hơi tối màu, kiểu khỏe xíu, nhưng mà mình rất là sợ và mình sử dụng những nắng mỗi ngày luôn, tại vì nó có khả năng gây ung thư da, cho nên là cái đó mọi người cần phải mang theo nha. Tiếp theo là điều thứ tư mọi người cần chuẩn bị đó chính là thuốc. Thuốc ở đây thiệt là nói nó hơi sáo rỗng một xíu, nhưng mà thật sự là thuốc thật sự rất là cần thiết. Ví dụ như mọi người biết á, là ở bên nước ngoài á, thường thì mọi người sẽ rất là khó đi mua thuốc kê đơn. Một cái ví dụ đơn giản thôi là không lẽ giờ mọi người đau bụng, mọi người phải bắt xe bus đi 1-2 tiếng đồng hồ để hẹn bác sĩ, phải đợi tiếp và đợi mấy tiếng đồng hồ và đi xa như vậy thì chỉ để lấy một viên thuốc đau bụng. Kiểu vậy mọi người bị đau bụng thì mọi người nên chuẩn bị một số cái loại thuốc cơ bản mọi người có thể mua ở nhà thuốc, như thuốc ho, sổ mũi, nhức đầu, sốt, đau bụng, hoặc là viên xê sủi rất là quan trọng trong mùa dịch này chẳng hạn, hoặc là các cái vitamin cần thiết, vitamin như là viên rau hoặc là viên vitamin C, vitamin D này kia, khi mà mọi người không ăn đủ ra thì mọi người có thể uống vào để mà nó có thể giống như là khó bệnh hơn mọi người. Tại vì ở Úc nói riêng và ở nước ngoài nói chung thì tất cả các du học sinh đều rất là sợ bị bệnh, thì không có gia đình chăm sóc là cái thứ nhất. Cái thứ hai là khi mà bệnh rồi thì bệnh rất là nặng, tại vì cái này khá là sớm nắng chiều mưa mọi người, giống như cái ngày mình mới vừa đáp xuống Perth thì nó lạnh lắm mọi người, nó tầm 19-20 độ xong bữa nay nó lên 40 độ, cho nên là mọi người nên phải đem vitamin theo để uống, để mà bổ sung vitamin để mà cho cái mình có sức đề kháng trong cái mùa dịch này. Và điều cần chuẩn bị tiếp theo đó chính là khẩu trang mọi người. Cái khẩu trang mà mọi người mang trong thời điểm này rất là quan trọng, vì thời điểm dịch rất là nguy hiểm. Thì máy bay là cái nơi mà cái nguồn lây nhiễm cao nhất và nguy hiểm nhất đối với Covid-19. Mọi người mang khẩu trang thì còn nhiều đi. Cái lúc đầu á, mình nghĩ là mình mang khẩu trang nhiều nó sẽ rất là weird, nó sẽ rất là kỳ cục. Nhưng mà thật sự là đúng mọi người, mình đem rất là nhiều luôn. Thứ nhất là để mình sử dụng, thứ hai là làm quà, thứ ba là mình để dành mình sử dụng ở sau này luôn. Tại vì ở Úc và các nước khác, các nước ngoài Việt Nam ra thì khẩu trang rất là đắt mọi người. Nó rơi vào khoảng từ 15 tới 25 đô chẳng hạn, tùy theo loại và tùy theo cái kích cỡ. Nhưng mà đa số ở mình ở đây là mình đều xài khẩu trang vải để mà thứ nhất là bảo vệ da mặt cho nó không có bị mụn nè, thứ hai là mình có thể bảo vệ môi trường, tại vì nó có thể recycle, có nghĩa là tái chế lại được, rồi mình giặt được nhiều lần, mình xài được nhiều lần, mình sẽ tiết kiệm và mình bảo vệ được môi trường, kiếm tiền đó mọi người. Cho nên là khi mà mình xài khẩu trang vải thì nó rất là tiện. Ngoài ra thì mọi người cần phải đem thêm một vài cái hộp khẩu trang y tế chẳng hạn, giống như là trên sân bay, trên máy bay mọi người thay liên tục thường xuyên để cho cái mức độ nguy hiểm nó giảm xuống đó mọi người. Tại vì nhiều khi mình đụng chạm này kia rồi này mình không biết thì mình nên thay khẩu trang nhiều lần trong cái chuyến bay, và cái khẩu trang dư thì mình sẽ để sử dụng luôn, hoặc là để làm quà cho người thân ở đây chẳng hạn. điều thứ 6 mọi người cần chuẩn bị cũng rất là quan trọng, đó chính là quần áo mọi người. Nghĩa là Việt Nam là một cái đất nước nhiệt đới á, cho nên là mọi người có rất là nhiều đồ mùa hè và luôn có sẵn trong tủ đồ, cho nên là tội gì mà mọi người không đem theo, đúng không? Thì mọi người cứ đem theo hết đồ mùa hè đi. Đồ ấm thì mình nghĩ là không cần phải mua trước ở Việt Nam, tại vì cái đa số đồ ấm ở Việt Nam thì không có chịu nổi cái lạnh bên đây, cho nên là nếu mọi người sợ trên máy bay mọi người lạnh, hoặc là mọi người bay qua đây là ngay mùa thu hoặc đông á, thì mình có thể sẽ mua một cái áo ấm để mà mặc đỡ, hoặc một cái hoodie để mình có thể mặc đỡ vào cái thời gian đó. Thì sau khi mà mình bay qua đây thì mình có thể mua ở đây, thì mình nghĩ là nó sẽ ấm hơn và đúng với thời tiết hơn. Tại vì ở đây những cái đồ lạnh á được thiết kế rất là hay và rất là hợp với thời tiết ở đây, cho nên là mình khuyên mọi người nên chuẩn bị đồ lạnh ít thôi để mà qua đây mua thêm. Ngoài ra quần áo thì mọi người cần phải đem theo nón để đội, hoặc là mọi người nên mang thêm dép để mà đi lại cho dễ dàng, một đôi bata và thật là nhiều vớ để giữ ấm nha.
điều thứ 7, mọi người nên bỏ vào vali của mình thật nhiều quà để cho các bạn và người thân của mình ở đây. Nếu như các bạn có những người bạn nước ngoài hoặc là người thân như mình thì thật sự là không biết mọi người nghĩ sao, nhưng mà đối với mình cái việc chuẩn bị quà cho mọi người thật sự rất là hào hứng. Tại vì mình rất là thích tạo bất ngờ, mà kiểu như là mình rất là thích quan tâm những người mình yêu thương. Mình chuẩn bị những cái vòng tay này, hoặc là những cái mình in những cái hình, hoặc là mình đem theo rất là nhiều khẩu trang vải để mang qua đây cho người thân chẳng hạn. Thì bất cứ cái món quà nào mà mọi người thấy mọi người thích, hoặc là mọi người cảm thấy nó signature, hoặc là nó kiểu nó Việt Nam và cảm giác nó dân tộc, thì mọi người cứ đem theo, hoặc là mọi người bất cứ cái gì mọi người thích. Thì thật sự là những cái món quà nó nho nhỏ thôi nhưng mà nó rất là ý nghĩa, cho nên là mình đã chuẩn bị rất là nhiều quà như mọi người thấy đó, để tặng cho những người mà mình thương yêu. Tiếp theo cũng khá là quan trọng, đó chính là dụng cụ học tập. Không biết là mọi người có cần phải mang nhiều hay không, nhưng mà đối với mình là một người học kiến trúc thì mình cần đem rất là nhiều thứ, giống như là bút chì, màu, cọ, giấy vẽ và một số cái tác phẩm mình đã vẽ từ trước rất lâu để mà mình làm kỷ niệm, ngắm nghía các thứ, và để mà mình học nữa. Tại vì ở học kiến trúc thì mọi người mình cần vẽ rất là nhiều, cho nên mình mang rất là nhiều cái dụng cụ học tập theo mọi người. Ngoài ra thì mọi người có thể mang thêm bút bi Thiên Long, hoặc là thước, compa, gôm, bút chì, tập chẳng hạn. Tại vì mọi người biết là ở bên đây dụng cụ học tập mua rất là đắt, và nếu mà mọi người cũng chả cần mua, nếu như mọi người bê tất cả các thứ nó lên trên iPad, đúng không mọi người? Hiện tại bây giờ iPad quá tuyệt vời rồi, mua thêm một cái viết nữa là mình có thể bê mọi thứ lên cái iPad luôn. Cho nên là nếu như mọi người mà không học ngành như mình cần xài màu này kia nhiều thì mọi người có thể không cần mua luôn cũng được. Nhưng mà nếu mọi người còn trống vali thì cứ bỏ vậy thôi mọi người, đâu có mất mát gì đâu, đúng không nào? Tiếp theo, điều thứ 9 mọi người cần mang theo trong vali của mình đó chính là những cái thứ linh tinh. Ví dụ như là trước khi mà mình đi du học, giống như những cái video trước mà mình từng làm á, là bạn bè của mình và người thân tặng rất là nhiều quà cho mình, giống như là hoặc là khăn choàng chẳng hạn, rất là nhiều quà luôn, và sổ sách các thứ. Cho nên là mình rất là trân trọng, mình một người sống thiên về tình cảm, cho nên là mình mang thích chơi thôi luôn, mình không bỏ gì hết. Đặc biệt là mọi người nên mang một vài cuốn sách mang theo, để mà giống như là để mọi người lên máy bay, ngồi mà chiếc bay nó quá dài, mọi người không ngủ được nhiều thì mọi người vẫn có cái trò tiêu khiển để mà mọi người đọc, hoặc là giống như là để mà làm một cái kỷ niệm. Tại vì lúc nào mình cũng luôn suy nghĩ và nhớ về người thân, gia đình và bạn bè ở Việt Nam. Cho nên là thiệt là qua đây mình cảm thấy mình biết là mình sống với tình cảm mọi người, kiểu như mỗi lần mình nhớ đó thì mình sẽ hơi buồn và hơi khóc chút xíu, nhưng mà thật sự là tại vì mình đi là cũng có lý do, cho nên là mình phải thật sự cố gắng hết sức. Cho nên là nếu như mọi người mà thật sự mà là một người sống tình cảm mình thì mình khuyên mọi người nên đem hết tất cả quà của mọi người mà được nhận từ người thân hoặc là bạn bè, để mà sau này mọi người ở đây mọi người không hối hận. Tại vì nhiều khi mọi người có thể lấy nha, mọi người hít hoặc là mọi người nhìn thì nó cũng đỡ buồn rất là nhiều. Thật là nhanh, bây giờ đã đến điều cuối cùng rồi mọi người, là điều thứ 10, là mình sẽ nói cho mọi người nghe về những cái lưu ý khi mà bay. Thì thật sự là khi mà bay mọi người cần phải thật sự trung thực khi mà mọi người khai tất cả các giấy tờ. Tại vì police ở bên đây người ta sẽ không có nghe các bạn giải thích quá nhiều. Khi mà cái việc gì của mọi người đã sai rồi thì nó là sai. Giống như ở những cái video trước mình đã làm thì không may là bạn mình bị phạt, hoặc là có một số cái vấn đề xui rủi xảy ra, thì cũng chính là do một cái vấn đề là không phải là do mình không trung thực, mà là mình chưa tìm hiểu kỹ về cái quy định và những cái mà mình cần phải chuẩn bị, và những cái quy định mà mọi người cần phải lưu ý khi mà mọi người đến với một cái đất nước nào đó. Tại vì mỗi đất nước nó sẽ có những quy định khác nhau. Giống như Úc thì mọi người không thể nào mang thịt sống, hoặc là mang những cái như là hạt giống, hoặc là nước mình có dính đất ở một cái nước khác vào Úc thì mọi người ta không cho, người ta sẽ cho nếu mà mọi người khai trên cái tờ khai một cách trung thực. Tại vì trước khi mà mọi người đáp chuyến bay, người ta sẽ cho mọi người một cái tờ giấy, một cái form để mọi người điền, thì nó sẽ ghi là mọi người có đem gì theo hay không. Có thể là mọi người đã đem những cái đồ cấm, nhưng mà mọi người nên phải khai báo để chi, để khai báo để mà mọi người, một là mọi người sẽ được không qua luôn, mọi người sẽ được đem đi thì mọi người khai báo. Còn không thì nếu mà nó là cấm mà quá nặng thì người ta sẽ bỏ đồ của mọi người thôi, chứ mọi người không bị phạt. Ngoài ra cái lưu ý thứ hai là mọi người cần phải đi ra sân bay sớm từ 3 đến 4 tiếng trước giờ bay. Tại vì hiện tại là dịch, các chuyến bay có thể bị cancel bất cứ lúc nào, hoặc là có những cái vấn đề cần phải giải quyết. Giống như mình bay từ Việt Nam qua Melbourne và từ Melbourne bay qua Brisbane thì khá là suôn sẻ, không có chuyện gì xảy ra cả. Nhưng mà cái chuyến bay vừa rồi của mình từ Brisbane qua Perth là mình bị cancel vé, nhưng mà mình không có biết trước, cho nên là lúc mà mình đi ra là cái chuyến bay của mình bị hủy, cho nên là mình phải đợi cho 6 tiếng đồng hồ để mà lên cái chuyến bay gần nhất. Và cái là một cái bài học nhớ đợi mọi người, là mình nên là thứ nhất mình nên lại sớm ở sân bay để mình xem cái tình hình là mình có bị cancel vé hay không, hoặc là cái vấn đề gì mà đột xuất để mình giải quyết hay không, để mình có đủ cái thời gian mình deal với nó. Tại vì những cái vấn đề đột xuất nó xảy ra thì thường sẽ làm cho mọi người rối, và lúc đó chỉ có một mình mọi người ở sân bay thôi, sẽ rất là khó để cho mình có thể giải quyết được cái việc đó thật sự minh mẫn, cho nếu mà mình không có đủ thời gian. Và cái quy định tiếp theo là cái quy định về cái số lượng vali, hành lý mà mọi người được mang theo. Thì như mọi người đã biết thì mình sẽ có hai loại hành lý, đó chính là hành lý xách tay và hành lý ký gửi. Thì hai cái loại hành lý này mọi người cần phải xem qua cái quy định của cái hãng bay mà mọi người đang bay, để mà mọi người biết được rõ cái số ký. Nhưng mà thường mọi người bay Vietnam Airlines từ Việt Nam sang Úc thì mọi người sẽ được một hành lý xách tay 12 kg và hai hành lý ký gửi 23 kg, mỗi hành lý là 23 kg. Ra mọi người có thể mang theo một cái ba lô đựng laptop thì người ta sẽ không tính cái đó vào xách tay. Và đặc biệt là mọi người cần phải lưu ý là khi mà mọi người bay thẳng đến Úc thì nó là như vậy, nhưng mà nếu mọi người transit ở Melbourne và sau đó mọi người bay domestic là nội địa qua một cái bang khác thì mọi người cần quan tâm đến chính là Virgin. Những cái hãng máy bay ở Úc thì khi mà bay nội địa người ta chỉ cho mấy bạn một
kiện hành lý xách tay 7 kg mà thôi. Cho nên là mọi người cần phải lưu ý là mọi người mang, nếu mà mọi người bay qua bang khác, mọi người có transit á, thì mọi người cần phải mang nhiều nhất là 7 kg cho xách tay thay vì 12 kg bay từ Việt Nam qua Úc. Thì mọi người nên lưu ý cái chuyện đó, tại vì có thể mọi người sẽ bị chạc phí thêm. Mình thấy cũng không cao, tại vì hôm trước mà mình bị cancel vé thì cái vé của mình nó từ 2 kiện hành lý, ký gửi chỉ còn có 1 kiện thôi, cho nên là lúc đó mình đã phải bị phạt một kiện hành lý là 100 đô. Thì nó cũng không có quá mắc nhưng mà thật sự là không có đáng, cho nên là mọi người cứ chuẩn bị làm sao mà cho nó khít và tìm hiểu trước khi bay về cái hãng bay mình thật là rõ và những cái quy định thật là rõ để mà mọi người mang không bị lố số ký nha. Mọi người không những phải quan tâm về số lượng hành lý hoặc là số ký, mà mọi người cần phải quan tâm hơn về cái dung lượng và những cái dung tích mà mọi người mang theo. Ví dụ như là ở cái phần 3 nãy mình có nói cho mọi người về cái phần mỹ phẩm, mọi người đem full size dưới 500 ml cho hành lý ký gửi và dưới 100 ml cho hành lý xách tay. Thì nếu mà mọi người mang lố thì mọi người sẽ bị ở bên hải quan người ta móc, người ta quăng bỏ luôn, người ta sẽ không nghe bất kỳ lời giải thích nào của các bạn, tại vì người ta đã có quy định rồi và cái quy định đó là người ta đã đăng lên web này kia hết rồi, là mọi người không tìm hiểu, cho nên là mọi người để lố. Nên là mọi người cần phải lưu ý và cần phải check trước cho kỹ trước khi bay cho mọi thứ thật là suôn sẻ nha. Ngoài ra thì hành lý xách tay mọi người cần phải lưu ý đó chính là cái đồ dùng có liên quan đến thiết bị điện tử như điện thoại, laptop, dây sạc điện thoại hoặc là pin dự phòng, mọi người tất cả mọi người phải để vào cái hành lý xách tay, và khi mọi người cần dùng, mọi người cần làm việc hoặc là hết pin gì đó thì mọi người vẫn có cái để dùng trên máy bay. Và đó là tất tần tật 10 điều mà mọi người cần lưu ý và chuẩn bị trước khi bay đi du học, đặc biệt là du học Úc nhé. Chúc mọi người đã, đang và có kế hoạch để đi Úc hoặc là đi du học ở các nước khác sẽ có một cái chuyến bay thật là suôn sẻ và mọi người sẽ chuẩn bị được mọi thứ một cách chỉnh chu và trọn vẹn nhất. Nếu mọi người thấy video này hữu ích thì đừng quên bấm like, share, subscribe và bấm chiếc chuông xinh xinh để ủng hộ cho mình nhé. Hẹn mọi người ở những video tiếp theo. Let's enjoy your life.